Có những đêm dài, ta nằm yên mà tâm không yên. Càng nhắm mắt, đầu càng đầy những lo lắng, nhớ nghĩ, sợ hãi và tiếc nuối. Càng sống lâu, càng thấy mình mệt mỏi vì chính những điều không thật. Đó là những điều chỉ tồn tại trong suy nghĩ của ta. Đức Phật từng dạy, tâm là gốc của mọi khổ đau. Khi tâm dừng lại, mọi thứ cũng dừng lại. Cuộc đời không khiến ta khổ. Chính tâm suy nghĩ quá nhiều, mong cầu quá nhiều mới khiến lòng bất an. Video Phật dạy, buông bớt suy nghĩ, lòng thanh thản. Đây là 10 bí quyết để tâm an lạc, đời hết khổ. Là lời nhắc dịu dàng cho những ai đang mệt vì cuộc sống, đang khổ vì tâm mình không chịu nghỉ ngơi. Chúng ta sống giữa thời đại ồn ào, nơi mỗi ngày trôi qua như một cuộc chạy đua không đích. Ta nghĩ về quá khứ rồi buồn, nghĩ về tương lai rồi lo, nghĩ về người khác rồi giận, nghĩ về bản thân rồi trách. Từng ý nghĩ cứ thế nối nhau như sóng biển, cuộn trào trong lòng, khiến ta không còn phút giây nào thật sự lặng. Nhưng Đức Phật đã dạy rất rõ, khi tâm biết dừng, khổ liền tan. Không phải ta cần thêm điều gì, mà là bớt đi, bớt nghĩ, bớt lo, bớt mong cầu. Vì càng nghĩ, ta càng xa rời hiện tại, là nơi duy nhất mà hạnh phúc có thể nở hoa. Người trí không tìm an lạc ở đâu xa, họ tìm trong từng hơi thở. Khi hít vào biết mình đang hít vào, khi thở ra biết mình đang thở ra. Chỉ vậy thôi mà bao nhiêu mây mù trong lòng liền tan biến. Một trong 10 bí quyết mà Đức Phật dạy để tâm an lạc chính là quán tâm như khách trọ. Nghĩa là khi suy nghĩ khởi lên, ta chỉ cần nhìn nó, đừng chống lại, đừng đồng lõa. Cứ để nó đến rồi đi. Giống như cơn gió thoảng qua hiên, ta không cần giữ, cũng không cần đuổi. Khi tâm bớt suy nghĩ, lòng sẽ thanh thản như mặt hồ phẳng lặng. Những điều từng khiến ta bực bội giờ hóa nhẹ như mây. Những chuyện từng khiến ta thao thức giờ chỉ còn là hạt bụi trôi qua. Người biết buông bớt suy nghĩ không phải là người vô tâm, mà là người biết chọn điều đáng nghĩ. Biết nghĩ cho điều thiện, bỏ qua điều ác. Biết nghĩ cho người, quên đi bản ngã nhỏ nhoi. Biết nghĩ ít lại để tâm được nghỉ ngơi, như cánh chim mỏi trở về tổ sau chuyến bay dài. Có người từng hỏi, làm sao để buông được suy nghĩ? Phật dạy, không ai bắt con buông. Khi con thấy rõ nó khiến con khổ, tự nhiên con buông. Buông không phải là cố gắng, mà là giác ngộ. Là khi ta nhận ra, suy nghĩ nhiều không giúp gì, chỉ khiến lòng thêm phiền. Một trong những bí quyết khác mà video chia sẻ là sống với chánh niệm. Khi tâm ta ở đây, trong từng việc nhỏ, như rửa bát biết mình đang rửa bát, ăn cơm biết mình đang ăn cơm, thì không còn chỗ cho lo âu chen vào. Bởi lo là sống trong tương lai, buồn là sống trong quá khứ. Chỉ có an là khi ta sống trong hiện tại. Càng buông, lòng càng nhẹ, trí càng sáng, đời càng an. Tâm người là gốc của vạn pháp. Khi tâm trầm, cảnh liền tĩnh. Khi tâm động, cảnh liền rối. Bởi vậy, Phật dạy muốn đời hết khổ, hãy bắt đầu từ việc an tâm. Có những người đi khắp nơi tìm hạnh phúc, tìm bình yên, tìm đạo. Nhưng họ không biết rằng hạnh phúc không nằm ở đâu khác ngoài sự tĩnh lặng trong chính tâm mình. Người biết quay vào trong, nhìn lại chính mình là người đã bắt đầu bước đi trên con đường giác ngộ. Khi ta buông bớt suy nghĩ, ta sẽ thấy nhiều điều ta từng lo, hóa ra chưa từng xảy ra. Nhiều người ta từng giận, hóa ra chỉ là tấm gương phản chiếu nỗi khổ trong ta. Và nhiều chuyện ta từng sợ, chỉ là ảo ảnh trong tâm thức. Phật dạy, người biết sống đơn giản, tâm liền an. Đơn giản không chỉ trong vật chất, mà cả trong suy nghĩ. Không phức tạp hóa, không gán ý nghĩa cho mọi việc, không cố lý giải tất cả. Vì càng lý giải, càng dính mắc, càng khổ đau. Tâm như trời xanh, suy nghĩ chỉ là mây trôi. Mây dù dày đến đâu, trời vẫn ở đó. Khi gió của chánh niệm thổi qua, mây tan, trời lại sáng. Video này không chỉ là bài giảng, mà là một không gian để bạn trở về với chính mình. Hãy để từng lời dạy của Đức Phật len nhẹ vào tâm, như giọt sương thấm dần vào cỏ. Hãy nghe bằng cả trái tim, không phán xét, không phân tích, chỉ cảm nhận. Bạn sẽ thấy
cuộc đời này vốn không hề phức tạp. Chỉ cần ta bớt nghĩ, bớt lo, bớt bận lòng thì mọi thứ tự nhiên an. Vì khổ đau không nằm trong hoàn cảnh, mà nó nằm trong cách ta nhìn hoàn cảnh ấy. Buông bớt suy nghĩ, lòng liền thanh thản. Buông bớt chấp niệm, đời liền an vui. Đó là 10 bí quyết của người có trí tuệ. Người hiểu rằng an lạc không phải là có nhiều, mà là biết đủ, biết dừng và biết lặng. Đừng cố kiểm soát cuộc đời. Đừng chạy theo điều người khác nghĩ. Đừng sống trong những nếu như và giá mà. Chỉ cần thở thật sâu, mỉm cười thật nhẹ và nói với chính mình, rồi mọi thứ đều ổn thôi. Vì trong hơi thở này, trong khoảnh khắc này, bình an đã có mặt trong tâm. Hãy lắng nghe video này bằng trái tim để hiểu rằng buông không phải là mất, mà là trở về. Buông bớt suy nghĩ là mở ra cánh cửa của bình yên, là nơi tâm và đời cùng an lạc. Thưa quý Phật tử, có lẽ trong mỗi chúng ta, ai cũng từng có những đêm nằm thao thức không yên. Cả thân đã nằm yên trên giường, nhưng tâm vẫn chạy mãi. Hết nghĩ chuyện hôm nay, lại lo chuyện ngày mai. Càng nghĩ, càng mệt, càng lo, càng khổ. Có người từng nói với thầy rằng, thưa thầy, con không làm gì cả, chỉ nằm thôi mà đầu con vẫn mỏi. Thầy chỉ mỉm cười và nói, vì con không để tâm nghỉ ngơi, nên thân con không bao giờ được nghỉ. Tâm của chúng ta, quý vị ạ, giống như một hồ nước. Khi mặt hồ bị khuấy động bởi gió, ta không thể soi thấy bóng trăng. Cũng vậy, khi tâm bị gió của suy nghĩ thổi dậy, ta không thể thấy được bản chất thật của cuộc sống. Thật ra, cuộc đời vốn yên, chỉ có tâm người chưa từng yên. Chúng ta sống giữa thời đại ồn ào, nơi ai cũng bận rộn, lo toan, sợ hãi. Người ta có thể đi hàng ngàn cây số để tìm một nơi bình yên, nhưng lại quên rằng nếu tâm chưa yên thì đi đến đâu cũng vẫn thấy bất an. Bình yên không nằm ở nơi ta đến, mà ở cách ta dừng lại trong chính mình. Đức Phật dạy, tâm dẫn đầu các pháp, tâm làm chủ, tâm tạo tác. Nếu tâm chúng ta nghĩ thiện, nói thiện, làm thiện thì an lạc liền đến. Nhưng nếu tâm loạn động, đầy vọng tưởng, đầy suy tính thì dù ở chùa cũng thấy phiền. Có những nỗi khổ không do ai gây ra, mà do chính tâm ta tự kết. Ta nghĩ về điều chưa xảy ra, ta sợ điều chưa đến, ta khổ vì điều không thật. Nỗi khổ ấy, Đức Phật gọi là tự tạo nghiệp tâm, là những gợn sóng trong chính lòng ta. Thầy thường nói với Phật tử, khi một người bị rơi vào dòng nước xoáy, càng vùng vẫy càng chìm. Chỉ khi biết thả lỏng để nước nâng lên, người ấy mới nổi. Tâm ta cũng vậy. Khi buông được, ta mới thật sự sống. Khi bớt nghĩ, ta mới thật sự thảnh thơi. Thưa quý Phật tử, chúng ta thường tự hỏi, vì sao mình lại nghĩ quá nhiều? Có những lúc ta đang ăn, mà đầu óc lại bận tính toán việc ngày mai. Đang nói chuyện với người thân, mà tâm đã chạy về một ký ức cũ. Đang ngồi trong chùa, nghe tiếng chuông ngân vang, mà tâm vẫn cuộn trào những suy nghĩ miên man. Tâm như một con ngựa bất kham, ta càng muốn nó dừng, nó càng chạy. Càng muốn yên, càng thấy động. Nguyên nhân sâu xa của việc nghĩ nhiều, Đức Phật đã chỉ dạy rất rõ. Trước hết là do lo sợ. Con người sống giữa đời thường luôn lo lắng đủ điều. Lo mất, lo khổ, lo bệnh, lo người khác không thương, lo mình không đủ giỏi, lo ngày mai sẽ ra sao. Cái tâm lo ấy, khi chưa được soi sáng bởi trí tuệ, sẽ khiến ta tưởng rằng chỉ có nghĩ mới giải quyết được khổ. Thế là ta nghĩ đến quên cả hiện tại, nghĩ nhiều đến nỗi tâm kiệt quệ, thân mỏi mệt. Nhưng kỳ thực càng nghĩ, khổ càng sâu. Bởi vì càng lo, ta càng sợ ta càng tạo thêm vọng tưởng. Nguồn gốc thứ hai khiến ta nghĩ nhiều là do chấp ngã. Ta cho rằng mình là trung tâm của mọi việc. Khi ai đó nói điều không hợp ý, ta liền nghĩ họ ghét mình. Khi một việc không như mong muốn, ta nghĩ đời bất công. Cái tôi càng lớn, dòng suy nghĩ càng dậy. Chấp ngã là chiếc gương mờ che lấp trí tuệ, khiến ta luôn so đo, hơn thua, phân biệt. Người càng chấp ngã, càng không chịu được sự thay đổi của đời, nên tâm lúc nào cũng dậy sóng. Chúng ta nghĩ nhiều chỉ vì muốn chứng minh mình đúng, muốn được thương, muốn được công nhận. Nhưng chính cái muốn ấy lại là sợi dây trói tâm trong vòng bất an. Nguyên nhân thứ ba
là do tham muốn. Người tham ít thì nghĩ ít, người tham nhiều thì nghĩ nhiều. Khi lòng mong cầu không dừng, tâm không thể an. Ta muốn có thêm tiền, thêm danh, thêm tình, thêm sự khen ngợi. Mỗi khi mong cầu không thành, suy nghĩ lại tràn lên như nước lũ. Người càng chạy theo dục vọng, càng dễ bị chính vọng tưởng của mình nhấn chìm. Đức Phật dạy, lòng tham là ngọn lửa thiêu đốt nội tâm. Tham là căn của khổ, vì nó khiến tâm mãi hướng ra ngoài. Mà khi tâm luôn hướng ra, ta đánh mất khả năng quay về. Và nguyên nhân thứ tư, cũng là cốt lõi nhất, thiếu chánh niệm. Khi ta không có mặt trong giây phút này, tâm sẽ tự tìm nơi để trú. Nó trú trong quá khứ để hối tiếc, trú trong tương lai để lo toan. Không có chánh niệm, tâm chẳng khác gì chiếc lá rơi trong gió, không bám được vào đâu. Ta càng thiếu chánh niệm, càng bị vọng tưởng lôi kéo. Đức Phật từng dạy rằng, tâm không có chánh niệm thì như căn nhà không có chủ, ai vào cũng được, và thường là những vị khách phiền não. Ngài còn dạy một câu rất sâu sắc: do tưởng sinh, các pháp sinh; do tưởng diệt, các pháp diệt. Câu nói ấy mở ra một chân lý lớn lao. Khi ta khởi tưởng, tức là tâm bắt đầu sinh ra hình ảnh, cảm xúc, khổ vui, thương ghét. Một niệm tưởng có thể sinh ra cả một thế giới. Khi ta tưởng rằng ai đó ghét mình, ta sẽ thấy lòng khó chịu, mặt họ trở nên lạnh lùng, và tự nhiên mọi hành động của họ ta đều diễn giải theo hướng tiêu cực. Nhưng nếu ta buông tưởng ấy xuống, tâm liền nhẹ như mây tan. Thế giới vốn không đổi, chỉ có tưởng của ta đổi. Do tưởng sinh, các pháp sinh; do tưởng diệt, các pháp diệt. Nghĩa là mọi khổ đau hay an vui đều bắt đầu từ tâm tưởng của ta. Khi ta nuôi dưỡng những tưởng lành, lòng từ bi khởi lên, thế giới liền trở nên đẹp đẽ. Khi ta nuôi dưỡng tưởng xấu, tham sân si nổi dậy, thế giới trở nên đen tối. Mỗi ngày ta sống trong những tưởng do chính mình tạo ra mà không hề hay biết. Tưởng là hạt giống mà cũng là gông cùng. Biết cách dùng, tưởng sẽ giúp ta gieo thiện nghiệp. Dùng sai, tưởng sẽ khiến ta trôi lăn trong luân hồi. Thưa quý Phật tử, khi ta càng bám vào suy nghĩ, ta càng xa rời thực tại. Thực tại luôn đơn giản. Mặt trời chỉ chiếu sáng, hoa chỉ nở, gió chỉ thổi. Nhưng khi tâm xen vào, ta bắt đầu đặt tên, đánh giá, so đo. Thấy hoa nở, ta nghĩ hoa này đẹp hơn hoa kia. Thấy người khác thành công, ta nghĩ mình thua kém. Thấy người kia nói nặng một câu, ta nhớ mãi không quên. Mỗi suy nghĩ như một sợi dây, và khi ta nắm quá chặt, chính ta là người bị trói. Có người hỏi thầy, làm sao để tâm không nghĩ? Thầy đáp, tâm vốn có chức năng nghĩ. Không thể bảo tâm ngừng nghĩ, nhưng có thể học cách biết rằng mình đang nghĩ. Khi ta biết rõ dòng suy nghĩ đang diễn ra, ta đã bước ra khỏi nó. Giống như người đứng trên bờ nhìn dòng sông trôi, không còn bị cuốn theo nước. Chúng ta không thể dừng được gió, nhưng có thể học cách dựng tường. Không thể ngăn mây, nhưng có thể không bám vào mây. Càng bám vào suy nghĩ, ta càng xa thực tại. Càng muốn kiểm soát mọi việc, ta càng đánh mất bình an. Thực tại chỉ có một, nhưng tưởng tượng có vô số. Một việc nhỏ, qua suy nghĩ, có thể trở thành núi to. Một lời nói vô tình, qua tâm chấp, có thể thành mũi dao đâm sâu. Thực tại là một hạt bụi, nhưng vọng tưởng khiến ta thấy nó như ngọn núi. Hãy thử quan sát tâm mình. Khi đang ăn, ta nghĩ về việc khác, ta không biết món ăn có ngon không. Khi đang đi, ta lo về nơi đến, ta không biết đường có đẹp không. Khi đang sống, ta nghĩ về quá khứ, ta không biết mình đang sống. Cả đời ta bận nghĩ mà quên sống. Đó là nguyên nhân sâu xa của khổ đau. Nếu một ngày ta chỉ ngồi yên, thở nhẹ, mỉm cười, chỉ cần có mặt thật sự trong hiện tại, ta sẽ thấy một điều kỳ diệu. Những suy nghĩ kia tự tan như khói. Không cần xua, không cần đuổi, chỉ cần biết. Bởi vì biết là ánh sáng, mà nơi có ánh sáng, bóng tối tự lui. Đức Phật không dạy ta phải diệt hết suy nghĩ. Ngài chỉ dạy ta thấy rõ bản chất của chúng. Tâm vốn như bầu trời, suy nghĩ chỉ như mây. Mây đến rồi đi, nhưng trời vẫn trong. Nếu ta biết nhìn xuyên qua mây, ta sẽ thấy trời. Nếu ta biết nhìn xuyên qua suy nghĩ, ta sẽ thấy tâm mình vốn thanh tịnh.
Có người nghe đến đây hỏi: thưa thầy, nếu không nghĩ thì làm sao sống, làm sao làm việc? Thầy đáp: không phải không nghĩ, mà là không bị nghĩ. Khi tâm trong sáng, trí tuệ phát sinh, và mọi suy nghĩ lúc ấy đều sáng suốt, đều thiện lành. Nghĩ nhiều vì sợ hãi, đó là vọng tưởng. Nghĩ vừa đủ để hành thiện, đó là trí tuệ. Tâm có trí tuệ không bao giờ mệt, vì nó biết dừng đúng lúc. Thưa quý Phật tử, mỗi khi ta bớt nghĩ, tâm như được nghỉ ngơi. Giống như người gánh nặng cả ngày, chỉ cần buông gánh xuống, vai liền nhẹ. Khổ đau không ở việc gánh, mà ở chỗ ta không chịu đặt gánh xuống. Tâm cũng vậy, nó không cần trốn đợi, chỉ cần buông bớt vọng tưởng là đã an rồi. Người xưa có câu: đời không khổ, chỉ khổ vì tâm. Tâm không mệt, chỉ mệt vì nghĩ. Khi ta hiểu điều này, ta sẽ biết trân trọng từng hơi thở, từng khoảnh khắc đang sống. Bởi mỗi hơi thở có mặt trong chánh niệm chính là một bước trở về. Một bước trở về là một bước an. Cho nên, để giải thoát khỏi những suy nghĩ triền miên, ta không cần trốn vào núi, không cần đóng cửa tu, mà chỉ cần mở tâm ra nhìn rõ chính mình. Mỗi lần tâm vọng khởi, ta chỉ cần mỉm cười: ta đang nghĩ. Cười một nụ, tâm liền lắng xuống. Một hơi thở chánh niệm, tâm liền an. Vì sao con người nghĩ quá nhiều? Bởi họ quên rằng mình có quyền dừng. Họ cứ tưởng phải nghĩ mới sống được, phải lo mới yên lòng, phải toan tính mới an toàn. Nhưng thật ra, khi biết dừng mới thật sự bắt đầu sống. Thưa quý Phật tử, khi ta nhận ra căn nguyên của việc nghĩ nhiều là do lo sợ, do chấp ngã, do tham cầu và thiếu chánh niệm, thì ta cũng nhận ra rằng khổ đau không phải là kẻ thù, mà là tiếng chuông tỉnh thức. Mỗi lần thấy mình nghĩ quá nhiều, hãy coi đó là cơ hội để quay về, để lắng nghe hơi thở, để nhớ rằng trong phút giây này ta vẫn còn đây, vẫn còn sống, vẫn còn cơ hội để an vui. Khi hiểu được điều này, ta bước sang nấc thang tiếp theo của nhận thức. Làm sao để đối diện với cái giá của việc nghĩ nhiều và học cách nhìn rõ khổ đau mà không còn bị nó cuốn trôi? Thưa quý Phật tử, chúng ta thường nói rằng mệt mỏi không đến từ việc làm quá nhiều, mà từ việc nghĩ quá nhiều. Khi tâm con người bị trói trong những dòng suy nghĩ không dứt, thân thể sẽ yếu mòn, hơi thở trở nên nặng nề, và giấc ngủ cũng chẳng còn yên. Có người ngồi yên một chỗ, không lao động gì, nhưng đầu óc lại như đang gánh cả 100.000 cân đá. Suy nghĩ chồng chất, lo toan nối tiếp, quá khứ và tương lai cùng chen lấn trong khoảnh khắc hiện tại. Chính lúc ấy, tâm đã biến thành nhà tù, và ta trở thành kẻ giam mình trong ngục thất do chính mình dựng. Nên, người nghĩ nhiều dễ sinh lo âu, vì trong đầu họ lúc nào cũng có một giọng nói thì thầm: lỡ như mai này thất bại thì sao? Lỡ ai đó hiểu lầm mình thì sao? Lỡ mất đi người thân thì sao? Cứ thế, từng ý nghĩ như từng con sóng xô nhau vào bờ tâm thức. Sóng sau chưa tan, sóng trước đã nổi, khiến mặt hồ nội tâm chẳng khi nào yên. Cái lo không đến từ hoàn cảnh, mà đến từ sự tưởng tượng. Khi tâm thiếu chánh niệm, con người không sống với cái đang là, mà sống với cái có thể sẽ xảy ra. Càng tưởng tượng, nỗi sợ càng lớn, và chính nỗi sợ ấy dần dần ăn mòn niềm vui sống. Rồi từ lo âu sinh ra mệt mỏi, bởi mỗi suy nghĩ tiêu tốn năng lượng như một ngọn lửa đốt cháy nhiên liệu. Tâm càng suy nghĩ, thân càng hao tổn. Khi đầu óc quay cuồng, cơ thể không thể thư giãn. Cơ vai co cứng, ngực nghẹn thở, tim đập nhanh. Người càng suy nghĩ nhiều, càng dễ mất ngủ. Mắt nhắm lại mà đầu vẫn chưa chịu nghỉ. Những câu chuyện tưởng tượng cứ tiếp tục trong đêm. Họ nằm đó trong bóng tối, nhưng tâm không tĩnh lặng. Thân muốn nghỉ, mà tâm thì vẫn đi mãi về những miền không thực. Có người nói rằng con thấy đầu con như cái chợ, lúc nào cũng ồn ào. Thật ra, chợ ấy chẳng ai khác ngoài những ý nghĩ. Khi ta còn tin vào mọi lời của tâm mình, ta còn khổ. Chỉ khi thấy được rằng suy nghĩ cũng như đám mây bay qua, không cần giữ, không cần đuổi, ta mới biết thế nào là tự do. Đức Phật từng dạy, khổ đau không nằm ở cảnh, mà ở cách ta nhìn về cảnh. Cảnh là cảnh, chỉ có tâm phán xét, gán nghĩa, bám chấp, rồi tự biến nó thành nguyên nhân của khổ đau. Thầy muốn kể cho quý Phật tử nghe một câu chuyện nhỏ.
Ngày xưa có một người gánh một túi đá rất nặng trên vai. Mỗi viên đá tượng trưng cho một mối lo, một ký ức, một nỗi sợ. Anh ta đi suốt ngày, mồ hôi nhễ nhại, vai trĩu nặng, mà chẳng hiểu vì sao mình mệt đến thế. Một hôm có người đi ngang hỏi: "Anh đang mang gì thế?" Anh ta đáp: "Tôi không rõ nữa, chỉ biết là mình phải mang nó, nếu không tôi thấy bất an." Người kia mỉm cười nói: "Hãy thử đặt nó xuống đi." Anh ta do dự, rồi cuối cùng buông túi đá xuống đất. Lạ thay, vai anh nhẹ hẳn. Gió thổi qua, anh mới thấy bầu trời trong hơn, đôi chân cũng nhẹ hơn. Anh bật cười, nhận ra bao năm qua, cái khiến anh mệt không phải túi đá, mà là nỗi sợ mất nó. Câu chuyện ấy cũng là đời sống của chúng ta. Tâm ta chính là người đang mang túi đá. Càng nghĩ nhiều, gánh càng nặng. Mỗi suy nghĩ tiêu cực như một viên đá nhét thêm vào trong. Càng lo, càng chấp, càng chất chứa, tâm càng đè nặng chính mình. Khi buông xuống, mọi khổ liền tan. Nhưng để buông được, trước hết phải thấy mình đang mang. Nhiều người hỏi: "Thưa thầy, làm sao để hết khổ khi cuộc đời vẫn còn đầy sóng gió?" Thầy mỉm cười và đáp: "Không phải dừng sóng, mà là học cách đứng yên giữa sóng. Sóng là cảnh, là cuộc đời. Cách ta nghĩ mới là gió. Nếu gió tâm thổi mạnh, sóng cảnh càng cao. Nếu tâm yên, sóng cũng yên. Nghĩ nhiều là tạo gió, buông nghĩ là trở về mặt hồ phẳng lặng." Khi ta suy nghĩ quá nhiều về một người, ta bắt đầu tự dệt câu chuyện. Từ một hành động nhỏ, ta tưởng ra trăm ngàn ý nghĩa. Từ một lời nói vô tình, ta tưởng thành tổn thương. Càng tưởng, càng xa thực tại. Thực tại vốn đơn giản. Người ta nói một câu, chỉ là một câu. Nhưng khi ta thêm vào cảm xúc, diễn giải, phán xét, thì câu ấy trở thành vết dao trong lòng. Nghĩ nhiều là sống trong lớp vỏ tưởng tượng, không phải trong sự thật. Mà như Đức Phật đã dạy: do tưởng sinh, các pháp sinh; do tưởng diệt, các pháp diệt. Thưa quý Phật tử, cái khổ không đến từ bên ngoài, mà từ tâm chấp thụ. Khi ta tưởng mình đang kiểm soát cuộc đời bằng suy nghĩ, thật ra ta đang để suy nghĩ kiểm soát mình. Tâm bận rộn không phải dấu hiệu của trí tuệ, mà là dấu hiệu của loạn động. Người trí tuệ là người biết nghĩ khi cần và biết dừng khi đủ. Còn người chưa tỉnh thì để tâm nghĩ suốt, ngay cả những điều không thể thay đổi. Có khi ta đang nấu cơm mà đầu lại nghĩ về công việc, đang ăn lại lo cho ngày mai, đang ngồi bên người thân, tâm lại nhớ chuyện đã qua. Mỗi giây phút trôi đi, ta không sống thật với nó, vì tâm luôn đi lang thang. Càng lang thang, càng mệt, càng mệt, càng nghĩ nhiều hơn. Đó là vòng luẩn quẩn của khổ đau. Thầy muốn quý Phật tử nhớ rằng, khổ không ở cảnh, mà ở cách ta nghĩ về cảnh. Một người nghèo nhưng biết đủ, vẫn có thể mỉm cười. Một người giàu nhưng luôn lo sợ mất, sẽ khổ không dứt. Cùng một sự việc, người này buông được thì an, người kia chấp vào thì khổ. Cảnh không đổi, chỉ tâm đổi. Và chỉ khi tâm đổi, đời mới đổi. Nếu hôm nay quý Phật tử đang mang trong mình nhiều suy nghĩ, hãy dừng lại, hít một hơi thật sâu, rồi hỏi: tôi đang mang túi đá nào trên vai? Có thể đó là nỗi sợ, có thể là quá khứ, có thể là một mối quan hệ chưa trọn. Dù là gì, hãy nhìn nó bằng ánh sáng chánh niệm. Chỉ cần nhận ra nó đã bắt đầu tan. Vì cái gì được soi sáng, cái đó không còn quyền lực. Tâm nghĩ nhiều giống như mặt hồ bị khuấy đục. Không phải nước đục mãi, chỉ là nó đang động. Khi gió dừng, bùn lắng, nước lại trong. Khi suy nghĩ dừng, tâm lại sáng. Tâm sáng thì mọi khổ đều tan. Không cần cố gắng hạnh phúc, chỉ cần dừng lại, tâm tự an. Và khi tâm đã an, ta mới thấy hóa ra khổ đau chưa từng ở ngoài kia. Nó chỉ là bóng dáng của những ý nghĩ. Mà ý nghĩ thì vô thường, đến rồi đi như mây qua trời. Nếu ta biết mỉm cười nhìn mây, trời sẽ mãi xanh. Thưa quý Phật tử, hãy nhớ, khổ không nằm trong cảnh, mà trong cách ta nghĩ về cảnh. Khi tâm bớt nghĩ, trời lòng tự sáng. Khi buông gánh xuống, vai tự nhẹ. Và chỉ khi tâm thật sự dừng lại, ta mới biết thế nào là hạnh phúc. Thứ hạnh phúc không do tìm kiếm, mà do trở về. Thưa quý Phật tử, trong mỗi người chúng ta đều có một dòng chảy âm thầm,
mà ít ai nhận ra. Nó là những ý nghĩ đến rồi đi, sinh rồi diệt, như gió thoảng mà vẫn làm sống dậy trong tâm. Đức Phật gọi đó là vọng tưởng. Vọng tưởng là những dòng suy nghĩ không thật, những ảo ảnh do tâm sinh ra. Nó kéo ta về quá khứ, nơi đã qua và chẳng thể đổi thay. Nó đẩy ta đến tương lai, nơi chưa đến và chưa hề có thật. Giữa hai bờ hư ảo ấy, ta đánh mất hiện tại. Đó là giây phút duy nhất mà sự sống thật sự đang diễn ra. Con người khổ vì sống trong vọng tưởng. Khi tâm nhớ chuyện cũ, ta tự trói mình bằng ký ức. Khi tâm lo chuyện sắp tới, ta tự dựng nên sợ hãi. Trong cả hai chiều ấy, ta đều không sống với thực tại. Cái ta gọi là tôi chỉ đang trôi nổi giữa những mảnh nghĩ tưởng, mà chẳng hề đứng trên mặt đất của bây giờ. Vì vậy, người càng suy nghĩ nhiều, càng xa khỏi đời sống thật. Họ nghe tiếng chim mà không thấy chim, nhìn hoa mà không thấy hoa, bởi đầu óc đang ở một nơi khác. Đức Phật dạy rằng tâm con người giống như con khỉ chuyền cành, chưa kịp dừng ở cành này đã nhảy sang cành khác. Cành này là quá khứ, cành kia là tương lai. Giữa rừng vọng tưởng mịt mù, cái khỉ ấy nhảy mãi, không biết mệt, và ta thì chạy theo nó. Mỗi khi tâm khởi lên một ý nghĩ, ta bám vào, rồi từ đó sinh ra trăm ngàn ý nghĩ khác. Tâm chưa từng yên, nên thân cũng chẳng thể nghĩ. Mọi khổ đau của con người bắt đầu từ đó. Vọng tưởng không thật, nhưng sức mạnh của nó lại vô cùng lớn. Một ý nghĩ nhỏ có thể biến thành cơn bão trong lòng. Một hồi ức mờ nhạt có thể trở thành vết thương sâu. Người chưa tỉnh nhìn vọng tưởng như thật nên bị nó kéo đi. Giống như người đang mơ, trong giấc mơ gặp hổ thì sợ hãi, tỉnh dậy mới biết chẳng có con hổ nào cả. Cũng vậy, trong cơn mộng của vọng tưởng, ta thấy mình khổ, thấy đời bất công, thấy người khác hại ta, mà chẳng biết tất cả chỉ là tâm đang dệt. Thầy từng gặp một Phật tử nói rằng, con cứ nghĩ mãi về một chuyện cũ, càng nghĩ càng khổ, biết là vô ích mà vẫn không dừng được. Thầy hỏi vậy, khi con đang nghĩ, con có biết là mình đang nghĩ không? Cô ấy im lặng hồi lâu rồi gật đầu. Thưa thầy, đôi lúc con nhận ra, nhưng chỉ sau khi đã trôi đi rất xa. Thầy mỉm cười và nói, chính khoảnh khắc con nhận ra mình đang nghĩ là con đã bắt đầu tỉnh. Đó là điều quan trọng nhất trên con đường tu tập. Không phải diệt hết suy nghĩ, mà là biết mình đang suy nghĩ. Không phải xua đuổi vọng tưởng, mà là nhận diện nó. Khi ánh sáng chánh niệm chiếu tới, bóng tối vọng tưởng không còn chỗ trú. Giống như khi ta bật đèn, bóng đêm tự tan. Vọng tưởng cũng vậy, không cần đuổi, chỉ cần thấy. Thấy là đủ, vì thấy tức là tỉnh, mà tỉnh thì không còn bị lôi kéo. Trong từng hơi thở, từng bước đi, nếu ta biết mình đang thở, đang bước, thì đó là giây phút tỉnh thức. Còn nếu ta đang thở mà tâm nghĩ chuyện khác, đang bước mà tâm chạy theo quá khứ, thì đó là vọng tưởng. Cái khổ của đời không đến từ việc ta suy nghĩ, mà từ việc ta không biết mình đang nghĩ. Cũng như người lạc trong rừng mà không biết mình đang lạc thì không thể tìm đường ra. Khi ta biết mình đang lạc, chính là lúc ta bắt đầu trở về. Vọng tưởng khiến ta mất năng lượng và đánh mất niềm tin vào chính mình. Nó khiến ta tin rằng hạnh phúc nằm ở một nơi khác, trong một ngày khác, ở một người khác. Nó thì thầm rằng ta chưa đủ, rằng ta cần thêm điều này, điều kia mới có thể vui. Nhưng thật ra, vọng tưởng chỉ là trò lừa của tâm. Nó khiến ta chạy suốt đời mà chẳng bao giờ tới đích. Đức Phật dạy hạnh phúc không ở đâu xa, mà ở trong giây phút hiện tại, nơi tâm an trú, không chạy theo, không chạy trốn. Một người đang đi giữa đường, nếu tâm họ ở với bước chân, họ cảm được sự sống. Nhưng nếu tâm họ đang nghĩ về chuyện quá khứ, thì thân đi mà hồn không có mặt. Họ bỏ lỡ từng giây phút quý báu. Khi tâm đi vắng, khổ liền sinh. Khi tâm trở về, khổ liền tan. Bởi khổ đau không nằm trong hoàn cảnh, mà trong sự vắng mặt của tỉnh thức. Thầy muốn quý Phật tử tưởng tượng một chiếc hồ phẳng lặng. Khi gió nổi, mặt hồ dậy sóng, hình ảnh phản chiếu trở nên méo mó. Khi gió lặng, hồ lại trong. Vọng tưởng chính là gió, còn tâm là hồ. Cảnh vật bên ngoài vẫn như thế, chỉ là gió trong tâm khiến ta thấy méo mó, rồi sinh khổ. Khi ta nhận ra gió đang thổi, là ta có thể dừng lại, hít một hơi,
để hồ lắng xuống. Khi ấy, hình ảnh trở lại trong veo và ta thấy mọi thứ đúng như nó là. Có người hỏi: thưa thầy, làm sao để biết đâu là vọng tưởng, đâu là thực? Câu trả lời rất giản dị: thực là cái đang có mặt trong hiện tại, vọng tưởng là cái không ở đây. Mọi ý nghĩ kéo ta rời khỏi bây giờ đều là vọng tưởng. Khi tâm ở trong hiện tại, ta sẽ cảm thấy nhẹ nhàng, yên ổn. Khi tâm bị kéo đi, ta thấy căng thẳng, rối rắm. Chỉ cần lắng nghe cảm nhận của thân tâm, ta sẽ biết mình đang ở đâu. Đôi khi, quý Phật tử ngồi thiền, niệm Phật hay tụng kinh mà tâm vẫn vọng động. Điều đó không sai, vì bản chất của tâm là chuyển động. Nhưng đừng cố gắng ép nó dừng. Hãy chỉ cần thấy nó đang chuyển. Giống như ta ngồi bên dòng sông, nhìn nước trôi. Không cần chặn dòng, chỉ cần biết nó đang chảy. Khi ta đủ bình thản để nhìn, dòng nước ấy sẽ tự trở nên hiền hòa. Khi ta không còn sợ vọng tưởng, nó sẽ dần yếu đi. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy rằng tâm khó giữ, nhẹ nhàng, chạy theo ý muốn. Người trí giữ tâm, tâm an, an vui. Giữ tâm không phải là cột chặt tâm, mà là giữ bằng tỉnh thức. Biết nó đang chạy chính là đã giữ được. Khi ta nhận ra sự chạy ấy là ta đang đứng ngoài nó. Còn khi ta bị cuốn theo là ta đã quên mình. Thưa quý Phật tử, con đường giải thoát bắt đầu từ một khoảnh khắc nhỏ. Biết mình đang nghĩ, một niệm giác sinh, muôn vọng tưởng liền tan. Không cần dừng dòng sông, chỉ cần trở thành người quan sát. Không cần xua mây, chỉ cần biết trời vẫn còn xanh. Khi tâm sáng, vọng tưởng không còn quyền lực. Khi tỉnh, khổ đau không còn chỗ bám. Mỗi lần vọng tưởng khởi lên, thay vì ghét bỏ nó, hãy mỉm cười. Hãy nói trong lòng: ta biết ngươi rồi. Chỉ thế thôi, nó sẽ yếu dần. Bởi bóng tối chỉ mạnh khi chưa có ánh sáng. Một ngọn đèn nhỏ cũng đủ xua tan cả căn phòng. Chánh niệm chính là ngọn đèn ấy, soi rọi tâm mình, khiến mọi vọng tưởng trở nên trong suốt. Và rồi, quý Phật tử sẽ nhận ra rằng đằng sau tất cả những lớp vọng tưởng ấy vẫn có một phần tâm không bao giờ động. Đó là phần tĩnh lặng, trong sáng, nguyên vẹn từ bao đời. Nó không sinh, không diệt, không đến, không đi. Khi ta sống với phần tâm ấy, ta tự do. Khi ta quên nó, ta khổ. Con đường tu là hành trình trở về với phần tâm ấy, ở phần tâm chưa từng bị vọng tưởng chạm tới. Vọng tưởng là mây, tâm là trời. Mây dù dày đến đâu, trời vẫn còn đó. Khi ta nhận ra mây chỉ là mây, bầu trời liền hiện. Cũng vậy, khi ta thấy vọng tưởng chỉ là những ý nghĩ không thật, tâm liền sáng. Không cần tìm đâu xa, hạnh phúc đã ở ngay trong giây phút ta biết mình đang nghĩ. Và chính khi ấy, khổ đau đã bắt đầu tan. Thưa quý Phật tử, khi đi qua nửa đời người, có lẽ ai trong chúng ta cũng từng một lần tự hỏi: vì sao càng cố chạy, lòng càng mệt? Vì sao càng lo toan, càng thấy chẳng đến đâu? Đó là bởi ta chưa từng biết cách dừng. Con người thời nay quen với việc làm, với việc chạy, với việc nắm giữ, nhưng lại quên mất rằng hạnh phúc thật sự bắt đầu từ một khoảnh khắc dừng lại. Đức Phật dạy rằng muốn an lạc, trước hết phải biết dừng. Dừng không phải là chối bỏ cuộc đời, không phải là quay lưng với bổn phận, mà là dừng sự rong ruổi của tâm. Dừng nghĩa là quay về với chính mình, là thôi chạy theo quá khứ, thôi đuổi bắt tương lai, thôi mải mê với những điều ngoài tầm kiểm soát. Dừng không có nghĩa là không làm gì cả, mà là làm trong tỉnh thức, sống trong nhận biết. Khi ta đang đi mà biết mình đang đi, đang ăn mà biết mình đang ăn, đang thở mà biết mình đang thở, thì đó là đang dừng. Dừng trong hành động, dừng trong từng hơi thở, dừng trong từng ý niệm. Khi tâm được dừng lại, thân tự khinh an, trí tuệ tự sáng. Nhưng phần lớn chúng ta lại quen sống trong dòng chảy liên tục của vọng tưởng. Tâm chưa bao giờ được nghỉ, chưa bao giờ dừng. Nó chạy từ việc này sang việc khác, từ người này sang người kia, từ nỗi lo này đến hy vọng khác. Cả đời cứ tưởng mình đang sống, nhưng thật ra là đang trôi. Chỉ khi dừng lại, ta mới biết mình đã đi quá xa khỏi chính mình. Đức Phật dạy, muốn quay về an trú trong hiện tại, hãy bắt đầu từ hơi thở. Hơi thở là sợi dây nối ta với sự sống, là chiếc cầu đưa tâm trở về thân.
Khi ta biết mình đang hít vào, biết mình đang thở ra, tâm đã bắt đầu có mặt. Và khi tâm có mặt, khổ đau không còn chỗ bám. Vì khổ đau chỉ sinh khi ta quên mình, khi ta để tâm răm rủi. Bài thực tập này đơn giản lắm, nhưng kỳ diệu vô cùng. Hít vào, biết mình đang hít vào. Thở ra, biết mình đang thở ra. Hít vào, thân an. Thở ra, tâm tĩnh. Chỉ cần như thế, ta đã dừng lại được rồi. Không cần cố gắng diệt vọng tưởng, không cần xua đuổi suy nghĩ, chỉ cần trở về với hơi thở. Hơi thở không phán xét, không yêu ghét, nó chỉ đơn giản là khi ta nương vào hơi thở, tâm trở nên mềm mại, tự nhiên. Nhiều người nói rằng họ không thể dừng lại vì còn quá nhiều việc phải làm. Nhưng dừng không phải là ngừng làm việc, mà là dừng sự rối loạn trong tâm khi làm việc. Một người vẫn có thể làm rất nhiều, nhưng vẫn an. Bởi vì trong từng hành động, họ luôn có mặt. Giống như khi ta rót nước, chỉ rót nước. Khi ta nghe, chỉ nghe. Khi ta mỉm cười, chỉ mỉm cười. Không thêm gì, không bớt gì. Chính đó là dừng. Khi ta dừng, mọi thứ trở nên rõ ràng. Ta bắt đầu thấy nỗi khổ của mình từ đâu mà ra, thấy gốc rễ của những cơn giận, thấy sự bất an trong lòng chỉ là kết quả của việc chạy theo những điều không thật. Khi dừng, tâm không còn chạy. Khi tâm không chạy, lòng bắt đầu an. Sự an ấy không do người khác đem đến, mà tự nở ra từ bên trong. Giống như mặt nước ngừng dao động, đáy hồ tự hiện. Thầy muốn kể một câu chuyện nhỏ. Có một người chạy mãi trong rừng, hoảng loạn vì bị một con thú đuổi theo. Anh ta cứ chạy, thở hổn hển, nhìn quanh không thấy ai giúp. Đến khi kiệt sức, anh ngã xuống. Nhìn lại thì phát hiện chẳng có con thú nào cả. Cái đuổi theo anh là tiếng vọng của bước chân chính mình. Cuộc đời nhiều khi cũng vậy. Chúng ta tự tạo ra nỗi sợ, rồi chạy trốn nó. Khi dừng lại, ta mới nhận ra rằng chẳng có gì đáng sợ. Dừng là hành động của trí tuệ. Người dừng được là người đã bắt đầu thấy. Dừng để quan sát, để hiểu, để thương. Khi ta dừng lại giữa một cơn giận, ta sẽ thấy ngọn lửa trong mình đang bùng lên. Nếu tiếp tục chạy theo nó, ta sẽ nói lời khiến người khác tổn thương. Nhưng nếu chỉ cần dừng, hít một hơi, thở một hơi, ta sẽ thấy cơn giận tan dần. Bởi không có nhiên liệu, lửa không thể cháy lâu. Khi dừng, ta trở nên dịu dàng với chính mình. Ta không còn muốn thắng thua, hơn thua, phải trái. Ta chỉ muốn lắng nghe, muốn hiểu. Ta nhận ra rằng bao lâu nay mình không cần phải cố gắng để trở thành ai khác. Chỉ cần là chính mình, sống trọn với phút giây này là đủ. Sự dừng ấy là cánh cửa mở vào an lạc. Có một vị thiền sư từng nói, nếu con biết dừng lại, con sẽ thấy bông hoa nở ngay dưới chân. Quý Phật tử thử để ý xem, khi ta chạy vội, ta không thấy hoa, không nghe chim, không cảm nhận được gió. Nhưng khi dừng lại, bỗng thấy bao điều đẹp đẽ đang có mặt quanh mình. Cái đẹp, cái hạnh phúc vốn chẳng ở đâu xa, chỉ là ta đi quá nhanh nên bỏ quên. Dừng cũng là cách ta chữa lành. Trong những lúc tâm bị tổn thương, thay vì chạy đi tìm câu trả lời, hãy dừng lại. Dừng để thở, dừng để lắng nghe chính mình, dừng để nước mắt được rơi. Vì khi ta dừng, năng lượng yêu thương có cơ hội sinh ra. Còn khi ta chạy, chỉ có sự trốn tránh và kiệt quệ. Đôi khi, chỉ cần dừng vài phút trong ngày, ngồi yên, thở nhẹ, cũng đủ để thân tâm hồi phục. Không cần đi xa, không cần nghi lễ phức tạp, chỉ cần quay về hơi thở. Hơi thở là chiếc thuyền, tâm là hành khách, và bến bờ an lạc luôn ở ngay đây. Thưa quý Phật tử, thế gian này vốn ồn ào, càng ngày càng nhanh. Nhưng người có trí là người biết đi chậm. Đi chậm không phải vì yếu đuối, mà vì họ thấy rõ. Dừng lại không phải vì trốn chạy, mà vì họ hiểu rằng chỉ trong sự dừng ấy, ta mới thật sự sống. Nếu mỗi ngày ta có thể dành ra vài phút để dừng, để hít vào thật sâu và thở ra thật nhẹ, thì những cơn sóng trong lòng sẽ nhỏ lại. Khi đó, lời nói trở nên hiền hơn, ánh mắt ấm hơn, nụ cười thật hơn. Đó là công phu tu tập không bằng hình thức, mà bằng sự tỉnh thức. Thầy mong rằng quý Phật tử sẽ mang bài thực tập này vào từng giây phút sống. Sáng thức dậy, hít vào,
biết mình còn sống. Thở ra, mỉm cười với một ngày mới. Khi gặp chuyện buồn, hít vào, nhận diện nỗi buồn. Thở ra, cho phép mình được an. Khi bị ai đó làm tổn thương, hít vào, biết mình đang giận. Thở ra, ôm lấy cơn giận bằng hiểu biết. Chỉ cần như thế, ta đang đi trên con đường giải thoát. Và rồi, khi tâm đã biết dừng, quý Phật tử sẽ nhận ra một điều vi diệu. An lạc chưa từng ở xa, nó luôn có mặt, chỉ là ta chưa đủ yên để nhận ra. Khi dừng, mọi khổ đau như bão tan. Khi dừng, nụ cười trở lại. Khi dừng, lòng trở về. Và chính giây phút ấy, hạnh phúc hiện tiền. Thưa quý Phật tử, trong cuộc sống đầy biến động này, có một ngọn đèn mà Đức Phật đã chỉ cho chúng ta. Đó là ánh sáng của chánh niệm. Khi còn thiếu ánh sáng ấy, tâm ta như căn nhà không đèn. Mọi vật trong đó đều trở nên lẫn lộn, khó phân biệt. Nhưng khi chánh niệm được thắp lên, bóng tối tan đi, và ta bắt đầu thấy rõ từng chuyển động nhỏ của tâm mình. Chánh niệm là năng lượng của sự tỉnh thức, là khả năng biết rõ những gì đang diễn ra trong giây phút hiện tại, không phán xét, không dính mắc. Khi tâm có chánh niệm, từng ý nghĩ, từng cảm xúc đều hiện lên rõ ràng như mặt trăng soi bóng nước. Ta thấy nghĩ này đang đưa mình đến bình an hay đang kéo mình về phiền não. Cũng cùng một hoàn cảnh, nhưng người có chánh niệm sẽ mỉm cười, còn người không chánh niệm thì lo âu, sợ hãi. Vì vậy, điều quan trọng không phải là cảnh bên ngoài ra sao, mà là ta đang thấy cảnh ấy bằng tâm nào. Đức Phật dạy rằng chánh niệm là con đường đưa đến hết khổ. Bởi khi ta thật sự tỉnh thức, khổ không còn nơi bám víu. Có nhiều người nghĩ rằng chánh niệm là điều gì đó cao siêu, chỉ dành cho người tu. Nhưng thật ra, chánh niệm có thể được thực tập trong từng hơi thở, từng bước chân, từng việc rất nhỏ của đời sống thường nhật. Khi ta rửa chén mà biết mình đang rửa chén, khi ta ăn cơm mà biết mình đang ăn cơm, đó đã là chánh niệm. Cái biết ấy khiến tâm ta an trú trong hiện tại, không bị kéo đi bởi những suy nghĩ quá khứ hay lo lắng tương lai. Và chính trong giây phút đó, khổ đau không có cửa để bước vào. Thưa quý Phật tử, chúng ta thường bị thói quen của tâm dẫn dắt. Tâm thích nghĩ ngợi, thích chạy nhảy, thích phán xét. Nó tạo ra hàng ngàn ý nghĩ trong một ngày, và đa phần những ý nghĩ ấy chỉ là vọng tưởng. Chánh niệm giống như người giữ cửa, canh chừng từng dòng suy nghĩ đi qua. Khi một ý nghĩ sinh khởi, ta nhận ra ngay. Khi một cảm xúc trồi lên, ta biết rõ. Cái biết đó chính là sự tự do. Bởi khi ta biết, ta không còn bị cuốn đi. Khi ta thấy, ta không còn bị trói buộc. Nếu không có chánh niệm, tâm ta giống như con thuyền nhỏ trôi giữa sóng to gió lớn, hết bị cuốn về phía này, lại bị kéo về phía kia. Nhưng khi có chánh niệm, con thuyền ấy có bánh lái, có phương hướng. Dù sóng có nổi lên, ta vẫn có thể giữ thăng bằng. Một người có chánh niệm sẽ không bị suy nghĩ điều khiển, mà dùng suy nghĩ như một công cụ. Khi cần suy nghĩ, họ suy nghĩ. Khi không cần, họ dừng lại được. Chính khả năng dừng, đó là tự do đích thực. Chánh niệm còn có khả năng chữa lành. Khi ta soi sáng vào tâm mình, ta bắt đầu nhận ra những hạt giống khổ đau đang tồn tại. Có thể là hạt giống sợ hãi, hạt giống sân hận, hay hạt giống lo lắng. Ta không cần xua đuổi chúng, chỉ cần nhìn sâu vào chúng bằng năng lượng chánh niệm. Ánh sáng ấy sẽ làm tan dần màn tối. Giống như khi ta mang ngọn đèn vào căn phòng tối, ta không cần đánh đuổi bóng tối ra ngoài, chỉ cần thắp sáng, bóng tối tự biến mất. Thưa quý Phật tử, chánh niệm không chỉ là thấy biết, mà còn là thương yêu. Khi ta nhìn một người với chánh niệm, ta thấy họ đang khổ, đang sợ, đang lạc lối. Từ cái thấy đó, tâm tự khởi sinh. Khi ta nghe một người bằng chánh niệm, ta nghe không phải để phản ứng, mà để hiểu. Khi ta nói bằng chánh niệm, lời nói trở nên dịu dàng, có khả năng chữa lành. Mỗi hành động nhỏ trong đời sống, nếu được nuôi dưỡng bằng chánh niệm, đều trở thành thiền. Nhiều người làm sao để có chánh niệm khi công việc bận rộn, cuộc đời quá nhiều lo toan? Câu trả lời nằm ngay trong chính sự bận rộn ấy. Khi ta rửa một chén, hãy rửa với tâm tĩnh lặng. Khi ta đi giữa phố đông, hãy bước với hơi thở bình an. Khi ta nói chuyện với ai, hãy lắng nghe bằng trọn vẹn sự có mặt.
chánh niệm không phải trốn khỏi cuộc đời, mà là có mặt trọn vẹn trong cuộc đời ấy. Chúng ta vẫn sống, vẫn làm việc, nhưng trong từng hành động đều có sự tỉnh thức. Có một thiền sinh từng hỏi vị thầy: "Thưa thầy, con thực tập chánh niệm đã lâu mà vẫn còn phiền não, con phải làm sao?" Thầy mỉm cười nói: "Con không cần tìm cách hết phiền não, chỉ cần tiếp tục biết mình đang có phiền não. Khi biết, phiền não tan; khi chưa biết, phiền não tăng." Lời dạy ấy đơn giản mà sâu sắc. Chánh niệm không làm ta hết khổ ngay, nhưng nó giúp ta nhìn khổ với con mắt hiểu biết, và từ hiểu biết, khổ tự hóa giải. Thưa quý Phật tử, một người có chánh niệm là người biết dừng lại trước khi nói, trước khi hành động, trước khi suy nghĩ. Họ biết tự hỏi: lời này nói ra có gây khổ cho ai không? Việc này làm có nuôi dưỡng hạnh phúc không? Suy nghĩ này có ích cho tâm mình không? Chỉ cần một giây dừng lại như thế, ta đã khác rất xa với chính mình của ngày hôm qua. Đó là giây phút trí tuệ bắt đầu tỏa sáng. Và rồi, khi chánh niệm trở thành hơi thở tự nhiên, ta không còn phải cố gắng nữa. Tâm tự nhiên sáng, như mặt hồ phẳng lặng soi bóng trăng. Lúc ấy, suy nghĩ vẫn đến, nhưng không còn làm ta khổ. Cảm xúc vẫn sinh, nhưng không làm ta động. Ta sống giữa đời, nhưng lòng vẫn bình an. Đức Phật từng dạy, chánh niệm là con đường đưa đến hết khổ. Bởi trong chánh niệm không còn chỗ cho vô minh, mà chỉ còn ánh sáng của trí tuệ và tình thương. Thưa quý Phật tử, chúng ta hãy bắt đầu ngay từ hôm nay. Hãy thử một ngày sống trong chánh niệm. Buổi sáng thức dậy, biết mình đang thở. Khi ăn, biết mình đang ăn. Khi nói, biết mình đang nói. Khi suy nghĩ, biết mình đang suy nghĩ. Chỉ cần vậy thôi, cuộc đời đã đổi khác. Vì khi ta tỉnh, tâm an. Khi tâm an, khổ không còn chỗ bám. Chánh niệm chính là chiếc chìa khóa mở cửa tự do, là ánh đèn soi sáng con đường trở về với chính mình. Và khi ấy, chúng ta mới thật sự hiểu rằng bình an không nằm ở đâu xa, mà ngay trong từng hơi thở, từng khoảnh khắc biết mình đang sống. Thưa quý Phật tử, khi nói đến hai chữ buông xả, nhiều người nghĩ ngay đến việc rời bỏ, trốn tránh hay sống lười nhác, không màng thế sự. Nhưng thật ra, buông xả trong tinh thần Phật dạy không phải là bỏ đời, mà là sống giữa đời mà tâm không dính mắc. Buông không có nghĩa là buông bỏ công việc, buông bỏ gia đình hay trách nhiệm, mà là buông những ràng buộc trong tâm. Bởi chính những sợi dây vô hình trong tâm ấy mới là nguyên nhân làm chúng ta khổ đau, chứ không phải thế gian bên ngoài. Đức Phật từng dạy rằng người biết buông là người biết sống. Vì sao? Vì khi ta không buông, ta bị trói. Mà khi tâm bị trói, tự do không còn. Tất cả khổ đau trong đời đều bắt đầu từ sự nắm giữ. Chúng ta nắm giữ danh vọng nên sợ mất, nắm giữ tình cảm nên sợ đổi thay, nắm giữ ý kiến của mình nên sinh ra tranh cãi. Càng nắm chặt càng đau. Giống như người cầm một sợi dây, càng kéo mạnh, tay càng rớm máu. Nhưng khi ta nhẹ nhàng buông ra, nỗi đau lập tức tan biến. Buông xả không phải là hành động bên ngoài, mà là sự chuyển hóa bên trong. Có những người vẫn sống giữa chợ đời, vẫn làm việc, vẫn gánh vác, nhưng tâm họ an nhiên, vì họ làm mà không chấp. Cũng có người chẳng làm gì, nhưng tâm vẫn đầy lo toan, vì họ chưa biết buông. Vậy buông không nằm ở việc ta làm hay không làm, mà ở chỗ tâm ta có dính mắc hay không. Khi tâm biết buông, thì giữa dòng đời cuộn xoáy, ta vẫn thông dong. Thưa quý Phật tử, có một câu chuyện giản dị mà sâu sắc. Một người đến gặp vị thiền sư, than rằng cuộc đời ông quá nặng nề, gánh lo âu không dứt. Thiền sư không nói gì, chỉ đưa cho ông một tách trà đầy trà. Nước nóng rót ra, chảy tràn xuống bàn. Người đàn ông vội nói: "Thưa thầy, tách đầy rồi, đừng rót nữa." Vị thiền sư mỉm cười, nói: "Tâm ông cũng như tách trà này, đã đầy những suy nghĩ, đầy lo lắng, đầy chấp trước. Nếu không buông bớt, làm sao có chỗ cho bình an đi vào." Lời dạy đơn giản ấy, nhưng chính là tinh túy của buông xả. Buông không có nghĩa là vô tâm hay thờ ơ. Ngược lại, người biết buông là người có tâm rất sâu. Họ không bị chi phối bởi khen chê, được mất. Họ làm hết lòng, nhưng không đặt nặng kết quả. Họ yêu thương, nhưng không ép buộc người khác phải yêu thương lại theo cách mình muốn.
Họ giúp người nhưng không mong được ghi nhận. Họ sống giữa đời mà không bị đời cuốn đi. Đó là nghệ thuật sống tự tại. Thưa quý Phật tử, nhiều người khổ vì họ nghĩ rằng phải nắm thật chặt thì mới giữ được hạnh phúc. Nhưng kỳ thật, càng nắm chặt, hạnh phúc càng dễ tan. Giống như khi ta nắm một nắm cát trong tay, càng siết, cát càng rơi. Chỉ khi ta nhẹ tay, cát mới nằm yên. Tình thương cũng vậy. Nếu ta yêu ai mà luôn muốn người ấy theo ý mình, người ấy sẽ nghẹt thở. Chỉ khi ta buông nhẹ, cho người ấy không gian, thì cả hai mới thật sự an. Buông không giết chết tình thương, buông giúp tình thương trở nên tinh khiết và tự do hơn. Người có trí tuệ hiểu rằng đời vốn vô thường. Mọi thứ đến rồi đi, sinh rồi diệt, không có gì là mãi mãi. Khi ta chấp vào cái vô thường là ta đang níu giữ khói mây. Đức Phật dạy buông là con đường đi đến tự tại. Bởi khi ta buông, ta chấp nhận sự thay đổi của vạn pháp. Ta không chống lại dòng chảy của cuộc đời, mà thuận theo nó trong an nhiên. Cây biết rụng lá khi mùa thu đến, biển biết lặng khi gió ngừng. Con người cũng nên biết buông khi duyên đã hết. Buông còn là một sự dũng cảm. Dũng cảm nhìn lại chính mình, dũng cảm đối diện với sự thật rằng có những thứ không thể níu giữ. Không phải ai cũng có thể buông, bởi buông cần trí tuệ. Người yếu đuối buông vì bất lực, người trí tuệ buông vì hiểu. Khi ta hiểu rằng mọi thứ đều do duyên hợp mà thành, ta không còn cố ép giữ. Khi hiểu rằng hạnh phúc không nằm ở sự sở hữu, ta không còn đau khổ khi mất đi. Có người hỏi, nếu buông hết thì còn gì để sống? Thưa quý Phật tử, buông không phải là không sống, mà là sống thật sâu. Khi buông, ta mới thật sự thấy được cái đẹp của hiện tại. Khi không còn dính mắc, ta mới có khả năng tận hưởng từng hơi thở, từng tia nắng, từng nụ cười. Người biết buông là người sống trọn vẹn trong từng giây phút. Họ không để quá khứ kéo lùi, cũng không để tương lai cuốn đi. Họ an trú trong hiện tại, và trong hiện tại ấy, niềm vui hiện ra. Buông cũng là một bài học về yêu thương. Khi ta buông được những định kiến, ta bắt đầu hiểu người khác hơn. Khi ta buông được cái tôi, ta bớt tranh chấp. Khi ta buông được sự hơn thua, lòng từ bi khởi sinh. Buông giúp ta mở rộng trái tim, không còn giới hạn bởi bản ngã. Người biết buông không lạnh lùng, họ chỉ không để tâm bị trói buộc bởi những điều vô nghĩa. Họ sống giản dị, chân thật, nhưng bên trong lại đầy sâu sắc. Thưa quý Phật tử, buông không thể học chỉ bằng lời, mà phải thực tập mỗi ngày. Khi ai đó nói lời làm ta tổn thương, hãy thử hít một hơi thật sâu và buông. Khi công việc dồn dập khiến tâm ta căng thẳng, hãy ngồi yên, thở và buông. Khi thấy lòng mình muốn tranh cãi để chứng minh đúng sai, hãy dừng lại, cười và buông. Mỗi lần buông là một lần ta trở về với chính mình. Mỗi lần buông là một bước trên con đường tự do. Đến một lúc nào đó, khi buông trở thành thói quen, ta sẽ thấy cuộc đời này nhẹ lắm. Những điều từng khiến ta đau, giờ chỉ là gió thoảng. Những người từng làm ta giận, giờ lại khiến ta thương. Những chuyện từng làm ta rối, giờ chỉ là những gợn sóng nhỏ trên mặt hồ. Khi ấy, ta hiểu rằng buông không phải là mất, mà là được bình an, được tự tại, được sống thật với chính mình. Thưa quý Phật tử, hãy nhớ, buông không phải là bỏ đời, mà là sống giữa đời, mà không để đời cuốn đi. Buông không phải là vô cảm, mà là cảm sâu đến mức không còn bị tổn thương. Buông không phải là yếu đuối, mà là mạnh mẽ đủ để không cần kiểm soát mọi thứ. Và buông cũng không phải là kết thúc, mà là khởi đầu cho một đời sống mới. Đó là đời sống của an nhiên và tự do. Người biết buông là người đi giữa chợ mà tâm như ở chùa, làm giữa đời mà lòng vẫn như đang thiền, cười giữa sóng mà lòng không nghiêng ngã. Buông như thế mới là buông của trí tuệ, là buông của người đã thật sự hiểu đạo. Và khi ta sống được như vậy, thì dù đời có biến động thế nào, ta vẫn mỉm cười, vì trong lòng đã có một bầu trời tự tại. Thưa quý Phật tử, khi nói đến con đường tu tập để làm chủ tâm, Đức Phật đã dạy chúng ta một pháp môn căn bản và sâu sắc, đó là tứ niệm xứ. Trong 4 niệm xứ ấy, có một phần rất quan trọng, gọi là quán tâm. Quán tâm nghĩa là soi chiếu tâm mình trong từng khoảnh khắc, thấy rõ nó đang như thế nào, đang vui hay buồn,
đang thương hay ghét, đang lo lắng hay bình an. Người tu quán tâm không phải để kiểm soát hay xua đuổi tâm, mà để nhận diện nó bằng ánh sáng của chánh niệm. Chúng ta thường có thói quen đồng hóa mình với những cảm xúc. Khi tâm lo, ta nói tôi lo. Khi tâm sợ, ta nói tôi sợ. Khi tâm giận, ta nói tôi đang giận. Nhưng thật ra, cái tôi ấy không phải là tâm. Cái tâm chỉ là những đợt sóng, còn cái biết tâm ấy mới là mặt biển tĩnh lặng phía dưới. Khi thực hành quán tâm, ta bắt đầu tách được hai điều này ra. Ta không còn là người bị cuốn trôi bởi cảm xúc, mà trở thành người đứng trên bờ, quan sát những con sóng đang vỗ vào mình. Phương pháp quán tâm mà Đức Phật dạy rất giản dị, nhưng vô cùng sâu sắc. Khi tâm lo, chỉ cần biết đây là tâm lo. Khi tâm sợ, biết đây là tâm sợ. Khi tâm giận, biết đây là tâm giận. Khi tâm khởi tham, biết đây là tâm tham. Chỉ cần biết, không cần làm gì thêm. Cái biết đó chính là chánh niệm. Cái biết ấy không phán xét, không muốn thay đổi, chỉ lặng lẽ soi sáng. Và chính trong sự soi sáng ấy, tâm tự điều hòa, vọng tưởng tự tan. Thưa quý Phật tử, điều kỳ diệu là chánh niệm không cần xua đuổi vọng tưởng. Nó không đánh nhau với vọng tưởng, không tiêu diệt vọng tưởng, mà chỉ soi sáng để vọng tưởng tự mất đi. Giống như khi mặt trời mọc, bóng tối không cần bị đuổi, nó tự tan. Cũng vậy, khi ánh sáng chánh niệm có mặt, những lo âu, sợ hãi, tham lam, sân hận trong ta dần dần tan chảy. Chúng tan không phải vì ta cố ép, mà vì ta nhìn thấy chúng thật rõ. Cái thấy ấy chính là trí tuệ. Thực tập quán tâm không khó, nhưng cần sự kiên nhẫn. Tâm ta giống như một dòng sông chảy xiết. Nếu ta cố chặn nó lại, nó sẽ càng dâng cao và cuộn trào. Nhưng nếu ta chỉ ngồi yên bên bờ, quan sát, lắng nghe, dần dần dòng sông ấy sẽ lắng lại. Khi ta biết tâm đang nghĩ, tâm đang lo, tâm đang nhớ, chỉ cần biết thôi, đừng phán xét, đừng trách móc. Bởi càng chống lại, tâm càng dao động. Càng cố gắng diệt trừ, vọng tưởng càng mạnh. Nhưng khi ta chỉ nhận diện với thái độ an nhiên, nó mất năng lượng để tồn tại. Một người hành thiền quán tâm giỏi không phải là người không còn suy nghĩ, mà là người thấy rõ từng suy nghĩ đang sinh khởi. Khi một niệm tham vừa lóe lên, họ thấy. Khi một niệm sân vừa hiện, họ thấy. Khi một niệm buồn, một niệm thương, một niệm giận, một niệm nghi ngờ sinh khởi, họ đều thấy. Chính cái thấy đó khiến họ không còn bị trôi theo. Giống như người tỉnh biết mình đang mơ, giấc mơ ấy vẫn diễn ra, nhưng không còn sức trói buộc. Thưa quý Phật tử, trong đời sống hàng ngày, ta có thể thực tập quán tâm ở bất cứ nơi đâu. Khi đang ngồi, biết mình đang ngồi. Khi đang đi, biết mình đang đi. Khi đang giận, biết mình đang giận. Khi đang buồn, biết mình đang buồn. Cái biết ấy như ngọn đèn trong đêm, chiếu sáng con đường mình đang đi. Và càng thực tập, ngọn đèn ấy càng sáng. Lúc đầu có thể ta chỉ thấy lờ mờ, nhưng dần dần ánh sáng ấy trở nên trong suốt. Đến một ngày, ta sẽ thấy tâm mình rõ, như nhìn dòng nước trong hồ. Khi ta thấy rõ tâm, ta sẽ nhận ra một điều: tâm vốn vô thường. Nó thay đổi liên tục như những đám mây trôi qua bầu trời. Cơn giận đến rồi đi, nỗi buồn đến rồi tan, niềm vui đến rồi lặng. Không có gì trong đó là ta. Khi hiểu điều này, ta bớt chấp, bớt khổ. Bởi cái gì đến rồi đi thì không đáng để ta đồng hóa hay bám víu. Khi thấy rõ như vậy, ta không còn bị cuốn vào vòng xoáy của cảm xúc nữa. Có một câu chuyện nhỏ kể rằng một người đệ tử hỏi thầy: "Thưa thầy, làm sao để con không còn vọng tưởng?" Vị thầy mỉm cười nói: "Đừng xua đuổi nó, chỉ cần biết nó đang có mặt." Người đệ tử hỏi: "Nhưng nếu con biết mà nó vẫn còn thì sao?" Thầy đáp: "Cứ tiếp tục biết. Khi con đủ tỉnh thức, vọng tưởng không thể ở lâu. Nó sẽ như khách đến rồi đi, còn con là chủ, con vẫn ở đó." Lời dạy ấy là tinh túy của pháp quán tâm. Thưa quý Phật tử, thực hành quán tâm cũng là một hành trình quay về. Bao lâu nay ta luôn chạy theo ngoại cảnh, tìm bình an ở bên ngoài. Nhưng bình an thật sự chỉ có khi ta thấy được tâm mình. Khi ta hiểu tâm, ta mới hiểu được nguyên nhân của khổ đau. Và khi ta hiểu nguyên nhân, khổ đau tự chấm dứt. Đức Phật dạy,
tất cả các pháp đều do tâm sinh. Nếu tâm an, mọi thứ đều an. Nếu tâm loạn, mọi thứ đều rối. Quán tâm chính là cách ta đưa tâm trở về chỗ yên tĩnh vốn có của nó. Trong khi thực tập, sẽ có lúc ta thấy tâm mình loạn động, tràn ngập suy nghĩ. Đừng sợ hãi. Chính khi ta thấy được sự loạn động ấy là đã có một phần tỉnh thức. Khi tâm đang nghĩ, biết tâm đang nghĩ. Khi tâm đang không nghĩ, biết tâm đang không nghĩ. Khi tâm khởi tham, biết tâm khởi tham. Khi tâm khởi sân, biết tâm khởi sân. Từng cái biết nhỏ ấy là những hạt giống tỉnh thức được gieo vào mảnh đất thân. Nếu mỗi ngày ta chăm sóc, hạt giống ấy sẽ lớn lên thành cây giác ngộ. Có người nói, con tu mãi mà tâm vẫn loạn. Nhưng thưa quý Phật tử, không phải tâm loạn hơn, mà là ta thấy rõ hơn. Trước đây, tâm vẫn loạn như thế, chỉ là ta không thấy. Bây giờ có chánh niệm, ta thấy được nó. Cũng như căn phòng trước đây tối, không thấy bụi. Giờ thắp đèn lên, bụi hiện ra. Không phải bụi nhiều hơn, chỉ là ánh sáng mạnh hơn. Vì vậy, đừng vội nản. Hãy tiếp tục quán chiếu, tiếp tục soi sáng. Một ngày, ánh sáng ấy sẽ trở nên thuần khiết và tâm sẽ lắng trong như nước suối. Thưa quý Phật tử, quán tâm không phải là ngăn chặn dòng suy nghĩ, mà là học cách sống cùng nó trong tỉnh thức. Cũng như người ngồi bên dòng sông, không cố chặn nước lại, chỉ nhìn nó trôi. Mỗi ý nghĩ đến, ta chào nó bằng nụ cười. Mỗi cảm xúc đi, ta tiễn nó bằng hơi thở. Không còn sợ hãi, không còn bám víu, chỉ còn cái biết an nhiên, sáng suốt, tĩnh lặng. Đó là sự tự do mà không một thứ quyền lực hay tài sản nào có thể mang lại. Và khi quán tâm trở thành hơi thở tự nhiên, ta sẽ thấy rằng mọi khổ đau đều bắt đầu từ vô minh, từ sự không thấy rõ tâm mình. Một khi đã thấy rõ, thì dù cuộc đời có muôn hình vạn trạng, ta vẫn vững chãi như ngọn núi giữa gió. Lúc ấy, ta sống giữa đời nhưng không còn bị đời lôi kéo. Suy nghĩ vẫn sinh, cảm xúc vẫn đến, nhưng ta chỉ mỉm cười, vì biết rằng tất cả chỉ như mây bay trên nền trời tâm sáng trong. Thưa quý Phật tử, khi chúng ta nói đến hai chữ từ bi, nhiều người nghĩ đó là điều gì xa xôi, chỉ có trong kinh sách. Nhưng thật ra, từ bi chính là dòng nước mát có sẵn trong tâm mỗi người. Chỉ vì lớp bụi phiền não, lớp rêu vọng tưởng bám lâu ngày mà ta quên mất. Một tâm hồn đầy thương yêu không còn chỗ cho những ý nghĩ tiêu cực, bởi nơi nào có ánh sáng, nơi đó không còn bóng tối. Khi ta bắt đầu nuôi dưỡng lòng từ bi, tự nhiên những suy nghĩ hại mình, hại người sẽ lặng dần như mặt hồ thôi gợn sóng. Trong kinh, Đức Phật dạy về pháp từ bi quán. Ngài dạy ta khởi đầu bằng câu: cầu cho tôi được an lành, cầu cho người được an lành. Khi ta thở vào và khởi niệm ấy, tâm liền được tưới tẩm bằng năng lượng dịu dàng, như một làn gió lành thổi qua vùng khô hạn. Mỗi lần ta thực tập, tâm thương yêu trong ta được lớn thêm một chút, và những hạt giống giận hờn, sợ hãi, ganh ghét sẽ yếu đi. Thưa quý Phật tử, người có tâm từ bi không phải là người không có khổ đau, nhưng họ biết ôm lấy khổ đau bằng tình thương. Giống như người mẹ ôm đứa con đang khóc, không xua đuổi, không trách mắng, chỉ ôm trọn trong vòng tay ấm áp. Chính hơi ấm ấy làm tan chảy cơn đau. Từ bi cũng như thế, không xua đuổi những ý nghĩ tiêu cực, mà là nhận biết và chuyển hóa chúng bằng ánh sáng hiểu biết và thương yêu. Khi ta có thể nói với chính mình rằng tôi hiểu nỗi khổ của tôi xin thương lấy tôi, thì ngay khoảnh khắc đó, một phần bóng tối trong tâm đã được soi sáng. Có làm sao tôi có thể yêu thương kẻ đã làm tôi tổn thương? Đức Phật dạy rằng hận thù không bao giờ diệt được hận thù, chỉ có từ bi mới diệt được hận thù. Nếu ta trả hận bằng hận, tâm ta sẽ chất thêm lửa. Nhưng nếu ta nhìn thấy trong người kia cũng có nỗi sợ, có vô minh, có khổ đau như ta, thì lòng sân hận sẽ dần tan chảy. Khi đó, sự tha thứ không phải là yếu đuối, mà là sức mạnh lớn lao nhất của một người đã tỉnh thức. Trong đời sống hàng ngày, nuôi dưỡng tâm từ bi không phải là chuyện khó, chỉ cần ta chịu quay về chính mình trong từng việc nhỏ. Khi thấy ai đang bực dọc, ta không cần tranh cãi, chỉ cần thở nhẹ và khởi tâm thương, mong người này bớt khổ. Khi thấy ai đang buồn, chỉ cần khởi tâm, mong họ tìm lại được niềm vui.
Tâm niệm ấy tuy nhỏ nhưng năng lượng của nó rất lớn. Mỗi niệm từ bi sinh ra là một niệm khổ đau tan biến. Quý Phật tử thấy đó, khi ta sống bằng lòng thương, tự nhiên ta không còn bị cuốn vào những suy nghĩ tiêu cực nữa. Vì người có từ bi không còn chỗ cho sự ganh ghét, không còn nhu cầu chứng minh mình đúng, không còn muốn làm tổn thương ai để thỏa mãn cái tôi nhỏ bé. Họ hiểu rằng trong thế gian này ai cũng đang chịu khổ theo cách riêng của mình. Vì vậy, điều duy nhất ta nên làm là góp thêm một chút dịu dàng, một chút hiểu biết cho đời bớt khổ. Có một câu chuyện cổ kể rằng, một vị thiền sư đang đi trên đường, gặp một người nông dân than thở rằng cuộc đời toàn là người ác, làm sao mà sống nổi. Thiền sư mỉm cười, đưa cho ông một ngọn đèn và bảo: con hãy cầm ngọn đèn này mà đi. Ở đâu tối, con hãy thắp sáng, chứ đừng ngồi trách bóng tối. Người nông dân ngộ ra, cúi đầu cảm tạ: thưa quý Phật tử, tâm từ bi cũng chính là ngọn đèn ấy. Khi lòng ta có ánh sáng, dù xung quanh tối mịt, ta vẫn thấy đường mà đi. Trong thực tập, quý Phật tử có thể mỗi ngày dành vài phút để quán niệm từ bi. Ngồi yên, thở nhẹ, rồi khởi lên trong tâm: cầu cho tôi được an lành, cầu cho cha mẹ được an lành, cầu cho những người thân, người ghét tôi và cả những chúng sinh tôi không quen biết, tất cả đều được an lành. Khi lời nguyện ấy được khởi từ trái tim chân thật, nó sẽ trở thành dòng năng lượng lan tỏa ra khắp nơi. Trước hết là tưới tẩm chính tâm hồn ta. Ta thấy mình dịu hơn, nhẹ hơn và bao dung hơn với cả cuộc đời. Một người có tâm từ bi không còn nhu cầu tranh hơn thua, cũng không dễ bị tổn thương bởi lời nói của người khác, bởi họ hiểu rằng người đang nói lời cay độc chính là người đang khổ. Khi tâm đầy thương, mọi sự đều có thể cảm thông. Người như thế đi giữa đời mà không bị đời cuốn đi, vì lòng họ đã là nơi an trú. Từ bi không phải là điều gì cao xa, mà là một cách sống. Khi ta biết lắng nghe ai đó mà không phán xét, đó là từ bi. Khi ta biết tha thứ cho người đã lầm lỗi, đó là từ bi. Khi ta biết thương mình, biết cho mình nghỉ ngơi, không tự dằn vặt, đó cũng là từ bi. Chỉ cần mỗi ngày gieo một hạt nhỏ như vậy, tâm từ bi sẽ lớn dần như cây bồ đề được tưới tẩm mỗi sáng. Thưa quý Phật tử, một người có lòng từ bi là người sống trong bình an. Vì khi thương, ta không còn muốn làm khổ ai, mà cũng chẳng muốn làm khổ chính mình. Tâm ấy nhẹ như mây, mát như nước và sáng như ánh trăng soi giữa đêm. Đức Phật từng dạy, từ bi là trái tim của đạo, là nơi nương tựa cho muôn loài. Khi ta thực tập được từ bi, tự nhiên những ý nghĩ tiêu cực sẽ tự tan như sương sớm tan dưới nắng. Nếu một ngày nào đó tâm ta vẫn còn phiền não, vẫn còn sân giận, thì cũng đừng trách. Hãy mỉm cười, thở nhẹ và nói với chính mình: tôi sẽ bắt đầu lại bằng một niệm từ bi. Chỉ cần một niệm như thế thôi, ta đã làm cho cả bầu trời trong tâm sáng lên một chút. Và dần dần ánh sáng ấy sẽ đủ lớn để soi đường, dẫn ta đi qua mọi bóng tối trong đời. Thưa quý Phật tử, có bao giờ chúng ta tự hỏi vì sao con người càng có nhiều lại càng bất an, càng cố gắng đạt được điều mình muốn thì càng thấy thiếu? Đức Phật dạy rằng gốc rễ của khổ đau chính là lòng tham. Đây không chỉ là tham tiền, tham danh, mà còn là tham tình, tham sự vừa ý. Một tâm chưa biết đủ thì dù có cả thế gian vẫn chưa bao giờ thấy an. Ngược lại, người biết dừng, biết hài lòng thì dù chỉ có một bữa cơm đạm bạc, một chỗ nằm yên tĩnh, cũng cảm thấy hạnh phúc. Có một buổi chiều nọ, Đức Phật cùng chư tăng đi khất thực. Trên đường, Ngài gặp một người nông dân nghèo, áo quần rách rưới, nhưng nụ cười rạng rỡ. Người ấy chắp tay thưa: con không có gì quý giá để cúng dường, chỉ có tấm lòng biết ơn, vì Ngài đã chỉ cho con biết cách sống bình an. Đức Phật mỉm cười, chúc lành cho ông, rồi tiếp tục đi. Một lát sau, Ngài đến nhà một vị phú hộ. Người này giàu có, đầy tớ đông, nhưng nét mặt cau có, lo lắng. Khi nghe Đức Phật hỏi, ông đáp con giàu nhưng không an, vì sợ mất. Đêm nào con cũng thức, canh chừng của cải. Đức Phật nhìn ông, ôn tồn nói: người nghèo mà biết đủ còn an lạc hơn kẻ giàu mà mãi lo toan. Thưa quý Phật tử, hạnh phúc không ở vật chất, mà ở cách ta nhìn và sống với nó. Một túp lều đơn sơ,
nhưng tràn ngập tiếng cười vẫn ấm hơn cung điện lạnh lẽo đầy sợ hãi. Một người biết đủ sẽ không bị cảnh đời chi phối, bởi họ hiểu rằng mọi thứ chỉ là phương tiện. Cái giường ta nằm, căn nhà ta ở, chén cơm ta ăn, tất cả đều chỉ phục vụ thân này trong một quãng ngắn của kiếp người. Thân này rồi cũng tan, của cải rồi cũng mất, chỉ có tâm biết đủ là thứ không ai có thể lấy đi. Đức Phật từng dạy, biết đủ là giàu nhất. Lời dạy này tưởng đơn giản, nhưng để thực hành được cần có trí tuệ lớn. Người biết đủ là người thấy rõ bản chất của đời sống. Không có gì thật bền vững. Khi hiểu rằng mọi thứ đều vô thường, ta không còn đeo đuổi mãi một điều gì với ảo tưởng rằng nó sẽ mang lại hạnh phúc lâu dài. Khi ấy, lòng tham lắng xuống, tâm an trú trong hiện tại, và hạnh phúc tự nhiên có mặt. Có người nói, nếu tôi không mong cầu, làm sao tôi có động lực để sống? Nhưng thưa quý Phật tử, biết đủ không có nghĩa là buông xuôi, mà là hành động với tâm bình thản, không bị ham muốn chi phối. Người biết đủ vẫn làm việc, vẫn phấn đấu, nhưng họ làm với niềm vui, không với nỗi sợ. Họ hiểu rằng kết quả chỉ là một phần, quan trọng là tâm mình trong quá trình đó có bình an hay không. Trong thế giới hôm nay, con người đang bị cuốn vào guồng xoáy của hơn thua. Ai cũng muốn nhiều hơn một chút, như nhiều tiền hơn, nhiều danh hơn, nhiều quyền hơn. Nhưng mấy ai thấy rằng càng nhiều, gánh nặng càng lớn. Một chiếc thuyền chở quá tải thì dễ chìm. Cũng vậy, một tâm chất đầy mong cầu thì khó mà an. Khi ta buông bớt, thuyền đời nhẹ lại, sóng gió cũng tự yên. Tôi nhớ có một câu chuyện thiền rất sâu sắc. Một vị sư đến thăm nhà một người giàu có. Người này khoe đủ thứ báu vật, vàng bạc, ngọc ngà. Sư chỉ mỉm cười, rồi nhìn ra ngoài vườn, thấy cây chuối trĩu nặng trái. Ngài nói khi chuối còn non, cây đứng thẳng. Khi chuối đầy quả, cây cúi xuống. Con người cũng vậy, càng có, càng nên biết cúi đầu, biết bớt mong cầu. Vì nếu không, gió đời chỉ cần thổi nhẹ, cây sẽ gãy. Người biết đủ luôn khiêm nhường, bởi họ hiểu giá trị thật không nằm trong vật chất, mà trong sự bình an của tâm. Thưa quý Phật tử, hãy thử quan sát quanh mình. Có người nghèo nhưng miệng luôn cười, có người giàu mà mắt lúc nào cũng đầy lo. Người nghèo kia tuy không có nhiều, nhưng tâm họ rỗng rang, không nặng gánh. Người giàu kia dù có đủ đầy, nhưng tâm bị cột chặt vào sợ mất, sợ không hơn người khác. Rốt cuộc, ai mới thật sự hạnh phúc? Câu trả lời rất rõ. Người có tâm an là người giàu nhất. Chúng ta có thể sống đơn giản mà vẫn thanh cao. Ăn một bữa cơm chay, nghe tiếng gió thổi, ngắm ánh chiều tà cũng là niềm hạnh phúc. Bớt mong cầu không làm đời ta nghèo đi, mà khiến lòng ta phong phú hơn. Vì khi tâm không còn bị chi phối bởi ham muốn, ta có thể tận hưởng từng khoảnh khắc bình dị nhất, như tiếng chim hót, hơi thở nhẹ, nụ cười của một người thân. Sống đơn giản cũng là cách quay về với tự nhiên. Đức Phật không dạy ta chạy trốn cuộc đời, mà dạy ta sống giữa đời với tâm an. Người sống đơn giản không phải là người thiếu thốn, mà là người hiểu rằng mình đã có đủ. Họ không bị quảng cáo, danh vọng hay ánh hào nhoáng của thế gian làm mê mờ. Họ biết đâu là nhu cầu thật, đâu là sự tô vẽ của cái tôi. Và chính vì vậy, họ tự do. Trong từng hơi thở, quý Phật tử có thể quán niệm: tôi đang còn sống, đang còn được thở, đang còn được nhìn thấy người thân, còn được nghe tiếng chim. Thế là đủ. Mỗi khi ta khởi được niệm thế là đủ, tâm liền mát dịu. Còn nếu lúc nào cũng nghĩ chưa đủ, thì dù có thêm bao nhiêu, ta vẫn thiếu. Biết đủ không chỉ là một triết lý, mà là nghệ thuật sống. Người biết đủ không dễ bị ngoại cảnh lay động. Họ có thể sống giữa phố thị ồn ào mà vẫn giữ được tĩnh lặng trong lòng, bởi họ không để tâm mình chạy theo những thứ bên ngoài. Họ đã học được cách quay về, lắng nghe chính mình và mỉm cười với những gì đang có. Thưa quý Phật tử, đời sống vốn ngắn ngủi. Bao nhiêu người đến cuối cùng mới nhận ra tất cả của cải, danh vọng, tranh giành, tất cả đều không mang theo được. Thứ còn lại chỉ là những giây phút ta từng bình an, từng biết đủ, từng sống với lòng biết ơn. Cho nên, hãy tập dừng lại, tập mỉm cười, tập nói với chính mình: tôi đã có đủ rồi. Khi ấy, tâm ta sẽ trở về với sự an ổn nguyên sơ, nhẹ như mây.
sáng như trăng, không còn bị cuốn vào sóng đời. Và cũng từ đó ta mới thật sự giàu, là giàu trong tâm, giàu trong bình an, giàu trong sự tự do khỏi những đòi hỏi không bao giờ kết thúc. Đức Phật gọi đó là cái giàu của người giác ngộ, cái giàu không thể bị lấy mất, vì nó không nằm trong túi áo mà nằm trong trái tim đã biết đủ. Thưa quý Phật tử, suốt bao kiếp trôi lăn, chúng ta luôn mải mê tìm cầu an lạc ở bên ngoài. Người thì tin rằng khi có đủ tiền, đủ danh, đủ tình, tâm mới yên. Người khác lại mong thoát khổ bằng cách rời xa cuộc đời, tránh mọi va chạm. Nhưng dù đi đâu, ta vẫn mang theo tâm mình. Nếu tâm chưa an, thì ở núi sâu hay giữa phố thị, ta vẫn khổ. Chính vì vậy, Đức Phật dạy, hành thiền không phải để trốn đời, mà là để nhìn thấy rõ chính mình, để nhận ra gốc rễ của bất an và học cách trở về an trú, nơi tâm sáng suốt, tự do. Thiền không phải là một điều huyền bí hay xa xôi, mà là một cách sống tỉnh thức trong từng giây phút. Khi ta ngồi thiền, không phải là ta tìm cách dẹp bỏ mọi ý nghĩ, mà là thấy rõ từng ý nghĩ đang sinh khởi. Khi ta đi, ta biết mình đang đi. Khi ta ăn, ta biết mình đang ăn. Khi ta nói, ta biết mình đang nói. Đó là thiền trong đời sống, là thiền giữa chợ đời, chứ không phải thiền trong cô lập. Đức Phật từng dạy rằng, người hành thiền giữa đời, tâm họ tĩnh như mặt hồ giữa gió. Có người hỏi, thưa Thầy, con ngồi thiền, nhưng tâm vẫn nghĩ lung tung, vậy có phải con thất bại không? Thầy thường nói, không đâu, con chỉ cần biết mình đang nghĩ là con đã bắt đầu tỉnh. Bản chất của thiền không phải là dừng suy nghĩ, mà là soi sáng nó. Khi ánh sáng chánh niệm chiếu vào, bóng tối của vọng tưởng tự tan. Giống như ta không cần xua đuổi bóng tối, chỉ cần thắp lên một ngọn đèn. Thưa quý Phật tử, hành thiền là một nghệ thuật quay về. Khi ngồi xuống, ta không còn chạy theo công việc, không còn bị kéo bởi quá khứ hay lo lắng tương lai. Ta chỉ ở đây, cùng hơi thở này. Hít vào, biết mình đang hít vào. Thở ra, biết mình đang thở ra. Đó chính là lúc tâm trở về nhà. Mỗi hơi thở là một nhịp cầu nối thân và tâm lại với nhau. Khi tâm và thân hợp nhất, ta không còn lạc lối trong những vọng tưởng. Trong sự lặng yên ấy, ta bắt đầu nghe được tiếng nói chân thật của chính mình, là tiếng nói không còn bị nhiễu bởi sợ hãi, tham vọng hay so sánh. Thiền trong đi là bước từng bước vững chãi. Khi đi, không cần đi nhanh, không cần tới đâu, chỉ cần cảm nhận bàn chân chạm đất, hơi thở hòa cùng bước chân. Mỗi bước chân là một lời khẳng định rằng ta đang sống, đang có mặt thật sự. Trong từng bước như thế, bao lo toan tan biến, chỉ còn lại sự bình yên sâu thẳm. Thiền trong ăn là thưởng thức từng muỗng cơm bằng tất cả sự biết ơn. Biết rằng hạt cơm này là kết tinh của mưa, của đất, của công người gieo trồng, của vạn duyên hội tụ. Khi ăn trong chánh niệm, ta không ăn trong vội vã hay phân tâm, mà ăn trong sự trân trọng. Một bữa ăn như thế không chỉ nuôi thân, mà còn nuôi tâm. Thiền trong nói là nói bằng chánh niệm. Trước khi nói, ta dừng lại một chút để xem lời này có nuôi dưỡng hay làm tổn thương. Nói với lòng từ bi, với sự thấu hiểu, thì lời nói trở thành pháp lành, là cầu nối giúp người và mình cùng an. Ngược lại, lời thiếu chánh niệm dễ thành dao, làm đứt sợi dây nhân duyên. Thiền trong nói giúp ta học cách im lặng đúng lúc và nói đúng điều cần nói. Thiền trong nghe là lắng nghe bằng tâm không phán xét. Khi ai đó nói, ta nghe để hiểu, không nghe để phản bác. Khi nghe tiếng gió, tiếng chim, tiếng mưa, ta biết rằng tất cả đang cùng ta thở, cùng ta sống. Trong sự lắng nghe trọn vẹn ấy, lòng tự nhiên mở ra và ta cảm được sự sống đang mầu nhiệm thế nào. Thưa quý Phật tử, hành thiền không chỉ là ngồi xếp chân hay niệm Phật trong tĩnh lặng. Thiền là thái độ sống, là khả năng có mặt trọn vẹn trong từng giây phút. Người biết hành thiền là người biết sống. Họ không để tâm mình bị kéo đi bởi dòng đời. Họ có thể làm việc giữa chợ, chăm con, nấu cơm, lái xe, nhưng tâm vẫn sáng, vẫn nhẹ, vẫn tự tại. Đó chính là thiền trong hành động là khi mọi việc đời thường trở thành pháp tu. Một khi tâm an, trí tuệ tự nhiên sinh khởi. Khi trí sáng, ta nhìn mọi việc rõ ràng, không còn bị phiền não chi phối. Lúc ấy, lòng từ bi tự nhiên trào dâng,
Vì ta thấy mọi người đều đang khổ, đang lạc trong chính tâm họ. Khi hiểu, ta thương. Khi thương, ta không còn giận. Khi tâm đã yên, thế gian này không còn là nơi để trốn, mà là nơi để yêu thương và sống sâu sắc từng giây. Thiền không biến ta thành ai khác, mà giúp ta trở về là chính mình, như trong sáng, hiền lành, đầy yêu thương. Càng thiền, ta càng thấy rằng mọi khổ đau đều bắt đầu từ việc quên mất mình đang sống. Và mỗi khi ta nhớ lại, ta thở, ta biết mình đang thở, ta đã bước một bước dài trên con đường giải thoát. Nhiều người sợ thiền là khô khan, nhưng thiền thật ra là niềm vui lớn. Niềm vui ấy đến từ việc thấy rõ rằng ta không cần gì nhiều để hạnh phúc. Chỉ cần một hơi thở bình an, một tách trà trong buổi sáng, một tâm hồn biết dừng lại. Đó là niềm vui của người đã thôi tìm kiếm, người đã trở về. Thưa quý Phật tử, hành thiền không phải để thành Phật ở tương lai, mà là để sống như một vị Phật trong hiện tại. Mỗi khi tâm ta an trú, mỗi khi lòng ta mở ra, đó chính là giây phút Phật đang có mặt trong ta. Đức Phật không ở đâu xa, Ngài ở trong từng hơi thở, từng bước chân, từng nụ cười của chánh niệm. Vì vậy, hãy bắt đầu từ bây giờ. Khi quý vị nghe tiếng chuông, đừng vội làm gì, chỉ cần dừng lại và thở. Khi nhìn thấy một đóa hoa, hãy mỉm cười. Khi gặp người mình không thích, hãy nhớ rằng họ cũng đang khổ như mình đã từng. Khi tâm khởi phiền, hãy biết đây là tâm phiền, chỉ thế thôi, và phiền não sẽ dần tan như mây tan sau cơn gió. Một người hành thiền thật sự không còn tìm cầu hạnh phúc nữa, vì họ đang sống trong hạnh phúc. Hạnh phúc không ở ngày mai, mà ở giây phút này. Khi tâm yên, trí sáng, lòng từ khởi, ấy là bí quyết sống an vui mà Đức Phật đã truyền dạy cho chúng ta. Thưa quý Phật tử, nếu hôm nay quý vị chỉ mang về một điều từ buổi pháp thoại này, thì đó chính là hơi thở. Hãy giữ hơi thở như giữ một người bạn thân. Mỗi khi tâm loạn, chỉ cần thở và mỉm cười, ta sẽ thấy mình đang trở về nhà. Nhà của tâm, nhà của an vui thật sự. Và khi ấy, cuộc đời dù có đổi thay thế nào, lòng ta vẫn vững vàng như núi, sáng như trăng và an như dòng nước chảy qua mọi nẻo trần gian. Khổ đau của đời người, xét đến cùng, không đến từ cảnh, không đến từ người, mà đến từ chính những gì ta ôm giữ trong tâm. Tâm đầy mong cầu thì khổ vì không được, tâm đầy chấp trước thì khổ vì mất đi, tâm đầy sân hận thì khổ vì tự thiêu mình trong lửa nóng. Đức Phật từng dạy rằng tất cả phiền não đều sinh từ một niệm khởi lên, rồi ta tin nó là thật. Khi ta biết dừng lại, nhìn sâu, thì hóa ra chẳng có gì thật đáng để khổ đến thế. Khi tâm bớt nghĩ nhiều, ta không còn bị quá khứ lôi kéo hay tương lai ám ảnh. Quá khứ là một giấc mộng đã tan, tương lai là một giấc mộng chưa đến. Chỉ có hiện tại là nơi sự sống đang thở. Người khéo sống là người biết trở về với từng hơi thở, từng bước chân, từng cái nhìn đầy tỉnh thức. Khi ta ăn, chỉ ăn thôi. Khi ta đi, chỉ đi thôi. Khi ta thở, chỉ thở thôi. Trong cái đơn giản ấy, bình an bắt đầu nảy nở như một mầm non trong nắng sớm. Đức Phật nói, tâm tĩnh lặng như mặt hồ thu, trăng trí tuệ tự soi sáng. Khi nước lặng, trăng hiện. Khi tâm yên, trí khởi. Người tu không cần cố tìm trí tuệ ở đâu xa, chỉ cần dừng lại để thấy rõ chính mình. Mọi câu trả lời đều đã nằm trong sự im lặng sâu thẳm của tâm. Trong im lặng đó, ta thấy rõ khổ đau, thấy rõ nguyên nhân của khổ, và thấy con đường đi ra khỏi khổ. Hãy thử mỗi ngày dành vài phút lắng nghe hơi thở. Hơi thở vào, biết mình đang thở vào. Hơi thở ra, biết mình đang thở ra. Lúc ấy, tâm và thân trở thành một. Dòng suy nghĩ vẫn đến, nhưng ta không còn chạy theo nó. Giống như người đứng bên bờ sông, nhìn dòng nước chảy qua mà không nhảy xuống. Chỉ thế thôi, tâm đã bình, lòng đã yên. Bớt nghĩ, bớt lo, bớt so sánh. Đây chỉ đơn giản là sống trọn vẹn với giây phút này. Đừng đợi đến khi mất mới biết quý. Đừng chờ đến khi mệt mới muốn dừng. Mỗi khoảnh khắc hiện tại đều là một đóa hoa đang nở. Nếu ta biết dừng lại và nhìn sâu, ta sẽ thấy hạnh phúc không ở đâu khác ngoài nơi ta đang đứng. Có những người đi hết cuộc đời chỉ để tìm một nơi bình yên, rồi cuối cùng mới nhận ra nơi bình yên ấy chưa từng rời khỏi mình.
nó chỉ bị che khuất bởi những lớp bụi của tham, sân, si, lo, sợ và mong cầu. Khi ta biết lau đi những lớp bụi ấy bằng hơi thở chánh niệm, bằng lòng biết đủ, bằng sự từ bi, thì tâm tự nhiên sáng lên. Sống giữa đời, ai cũng có khổ riêng, nhưng người biết tu là người không để khổ làm mờ mắt. Họ học cách nhìn khổ như thầy, vì chính nhờ khổ mà tâm được luyện, trí được mở. Cũng như sen mọc từ bùn mà vẫn tinh khiết, người sống giữa đời mà không dính mắc mới thật là người tự do. An vui không đến từ việc ta có nhiều, mà từ việc ta cần ít. Không đến từ việc người khác đối tốt, mà từ việc ta giữ được lòng tốt. Không đến từ bên ngoài, mà từ chính nội tâm tĩnh lặng bên trong. Khi ta học được cách mỉm cười dù giữa bão giông, ấy là dấu hiệu của trí tuệ đã trổ hoa. Cuộc đời vốn ngắn, mà ta lại dành quá nhiều thời gian để giận, để buồn, để so đo hơn thua. Thử nghĩ xem, nếu chỉ còn một ngày để sống, ta sẽ vẫn chấp một lời nói, một ánh nhìn, một chuyện cũ hay không? Chắc chắn là không. Vậy thì tại sao phải đợi đến mai mới tha thứ, mới buông bỏ, mới mỉm cười? Bình an không chờ ta sẵn sàng, mà chỉ đến khi ta dám buông. Từ trong sâu thẳm, ai cũng muốn được yêu thương, được hiểu, được bình yên. Nhưng ít ai nhận ra rằng chính khi ta trao đi lòng từ, ta mới thật sự nhận lại an vui. Hãy khởi tâm lành, nghĩ điều thiện, nói lời ái ngược, làm việc giúp người. Mỗi việc nhỏ như một giọt nước dần dần đầy lên, thành hồ tĩnh lặng soi trăng. Nguyện cho tất cả quý Phật tử, dù ở đâu, dù đang làm gì, cũng luôn giữ được tâm bình, trí sáng, lòng từ rộng mở, để mỗi ngày trôi qua không vô ích. Mỗi hơi thở đều là một cơ hội để sống sâu, sống thật. Khi ấy, dù đời vẫn có sóng gió, ta vẫn an nhiên như con thuyền vững giữa đại dương. Nếu cảm thấy những lời này giúp bạn bình tâm hơn, xin hãy đăng ký kênh Cổ Nhân Xưa để cùng nhau nuôi dưỡng chánh niệm, cùng nhau gieo hạt lành vào cuộc sống. Một lời dạy nhỏ, một phút tĩnh lặng, đôi khi đủ để thay đổi cả một đời người. Nguyện cho tất cả chúng ta đều tìm thấy ánh sáng của Phật Pháp trong từng hơi thở, trong từng bước chân, trong từng khoảnh khắc đang sống. Để mỗi sớm mai thức dậy, ta biết ơn vì vẫn còn được thở, còn được yêu, còn được học cách an vui giữa đời này. Nam Mô A Di Đà Phật.